Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ tiến hành một thử thách khá là dị. Đó là mình sẽ tháo con máy tính này ra và nâng cấp USD cho nó. Thì mình không phải là một thợ sửa máy tính, cho nên đây cũng là lần đầu mình tiến hành tháo máy tính này. Để xem con máy tính này thì laptop của mình thì muốn nâng cấp USD cho nó thì ta phải tháo toàn bộ bộ lưng nó ra. Đây là con máy của mình vẫn còn nguyên khang của laptop số 1, bảo an laptop số 1, nhưng mà hết hạn bảo hành rồi, bởi vì mình chưa tháo ra. Bây giờ mình sẽ tiến hành tháo máy ra và nâng cấp SSD để xem với một người không phải là thợ như mình thì kết quả sẽ như thế nào nha. I'm here to bring trouble to phone MCs. I move it on and see. I can shake it to the left and shake it to the right. I can dance all night with all my mind. Make it feel that. We all really want it. Make it feel that. We all really want it. Ok, vậy là mình đã tháo xong dàn ốc của con máy này ra rồi. Thì đây có là tổng cộng 17 con ốc, 17 con. Máy của mình là Acer V5 591G. Thì con máy này nó thiết kế là mặt lưng là liền lại luôn, pin cũng liền như vậy luôn. Nếu muốn thay pin hoặc là nâng cấp RAM, nâng cấp SSD thì mình phải tháo toàn bộ mặt lưng này ra. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành ốc cái mặt lưng này ra. Thì việc bóc cái nắp lưng này ra hoàn toàn không dễ dàng gì, tại vì mình không có hề có một bộ thiết bị chuyên dụng, chỉ có một bộ vít đa năng này thôi, và mình sẽ sử dụng cái đầu vít dẹp này để nặng nó lên. Ok. Ok, vậy là mình đã bóc được cái nắp lưng của con này ra. Về cơ bản thì cái nắp lưng này nó sẽ sử dụng các chốt gài ở đây, các ốc dặn lại. Mình dặn ốc ra rồi mình chỉ cần đẩy các chốt gài này ra sẽ gỡ được cái nắp lưng nó ra, khá là đơn giản. Các bạn lưu ý là ở đây, ngay chỗ này nó sẽ có một cái dây kết nối để cái đầu này là cái đầu đọc thẻ SD. Dây này nó sẽ kết nối vào cái bo, cho nên lúc mình gỡ lên phải cẩn thận, không là mình sẽ kéo mạnh quá nó sẽ đứt cái dây này, là phải thay luôn nguyên cái đầu đọc thẻ SD này, rất là tốn tiền. Thì bên đây là đây là toàn bộ phần bên trong của con Acer V5 591G. Đây các bạn thấy, ở đây là một ổ HDD thể rắn. Đây là con chip Intel, không phải con này không phải chip, mình
mình cũng không rành nữa. Có thể là con này là con cắt đồ họa, còn đây là con chip. Nói chung mình không rõ giữa con này đây còn con nữa nè, 1, 2, 3. Vậy con này không phải con cắt đồ họa, cũng không phải con chip được rồi. Cắt đồ họa, chip là một trong hai con này thôi. Tại vì mình không rành về máy tính nên mình không nói được. Thì con này sử dụng chip Intel Core i5 6300HQ, còn con card đồ họa của nó là Nvidia GTX 950M 4GB. RAM của nó thì mặc định nó là 4GB, mình đã nâng cấp lên thành 4GB, nó thành 8GB RAM. Con này thì nó có hỗ trợ khe gắn thẻ SSD M2 đây, chỗ gắn đó đây, khe gắn thẻ SSD M2 đây, đây nó ghi chữ M2 này. Đây là cái khe gắn đó, còn ở đây là cái khối gì mình cũng rõ. Đây là pin đó và cản nhiệt, nó hơi dơ, sẵn mình vệ sinh nó luôn. Đây là pin để duy trì giờ đó. Đây là 2 đồng cản nhiệt. Về cơ bản thì cái bo nó cũng khá đơn giản. Ok, mình sẽ tiến hành gắn ổ SSD vào. Mình vệ sinh nó trước rồi mình sẽ gắn SSD vào. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành lắp cái SSD M2 vào. Thì như các bạn thấy ở đây ta có một khe SSD M2 và cái SSD nó sẽ nằm ở đây. Mình khá là bực một cái là nó cho mình cái khe SSD, nó cho cái chỗ để bằng ốc nhưng mà nó không để con ốc này đây. Bây giờ mình phải chạy đi tìm một con ốc khác để gắn cái SSD lên thì mình cố định nó lại, chứ không là không được. Đây là cái SSD của mình, Western Green SATA SSD M2 2280 240GB. Thì đây là chuẩn cái M2. Cái con này cũng hỗ trợ chuẩn cái M2, nhưng mà mình thắc mắc một cái là tại sao ở đây như các bạn thấy nó sẽ chia ra làm nó 3 chân nha. Đây nó cắt miếng, đây cắt miếng, tổng cộng là 3. Còn ở trên cái bo này thì nó chỉ cắt một bên ở phía bên này thôi. Này các bạn thấy cái này nó cắt về, khi mình gắn vậy thì ok, nhưng mà mình không hiểu chỗ này nó cắt về để làm gì. Thì con này nó còn gắn ngược là vậy thì không vừa nha, mình chỉ có gắn một chiều về vừa thôi. Thì con này nó hỗ trợ SSD M2 nhưng mà M2 SATA, còn M2 PCIe thì mình không biết nó có hỗ trợ không, cho nên mình mua đại một con SSD M SATA vừa rẻ, còn cho gắn thử trước. Chứ nếu mua một con SSD PCIe chuẩn PCIe thì của chuẩn M2 nhưng mà cái giao thức PCIe không biết nó có đọc được không. Ok, ở đây thì mình gắn dây vừa nha các bạn. Tìm một con ốc khác chế nó để gắn vào đây. Và bực mình, chứ nếu mình không gắn ốc đây là ở trong quá trình sử dụng mình cài pin lên đây mà không may này nó bung ra cái là không biết khóc cái gì luôn. Ok, giờ mình đã lắp xong ổ SSD M2 và vệ sinh xong máy. Bây giờ mình sẽ tắt máy lại và bật máy lên để coi máy nó còn hoạt động hay không.
two phone MCs. I move it on and see. I can shake it to the left and shake it to the right. I can dance all night with all my mind. I'm here to bring trouble to Ok, vậy là mình đã ráp xong cái vỏ máy lại. Đây, chắc chắn ngon lành. Và đây, ngon lành nha. Ok, ngon lành rồi. Và bây giờ mình sẽ tiến hành mở máy lên và test thử cái SSD này. Sau màn kịch ngu thí nghiệm làm chút mặt. Và bây giờ máy mình đã lên ok. Thì lúc nãy mình mở lên mình có test thử thì nó không nhận SSD. Lúc đó là bây giờ là hết hồn luôn, đổ mồ hôi hột luôn. Không biết là do mình lắp bị sai hay là cái SSD nó bị hư không nhận. Thì cũng may là mình tính gỡ máy ra và mình gắn lại, nhưng mà cũng may là mình sáng suốt mình reset máy lại, restart máy lại, và bây giờ máy đó đã nhận cái SSD rồi. Đây mình sẽ vào đây cho các bạn xem. Đây phân dụng này Discount Basic 223GB. Đây các bạn thấy 223GB nè, và ổ mình 240 nó nhận còn 223GB. Tình trạng online unlocate là mình chưa có cài đặt, chưa có định dạng cho nó cả. Đây là ổ chính của mình, ổ HDD, vậy là ok rồi. Quá trình nghịch ngu của mình đã thành công. Bây giờ mình sẽ tiến hành cài Win lên đó, tiến hành test tốc độ của nó.